Bếp nhà MC chào mừng mọi người ghé thăm. Hôm nay mời mọi người vào bếp làm món cá ba sa và tôm rang muối nha. Trong video này, mình có 9 lạng tôm còn vỏ đã làm sạch và 9 lạng cá ba sa làm sạch, cắt miếng vừa ăn, cùng với hành, ớt. Mình lần lượt bỏ cá vào bọc, xóc đều lên, áo với chút bột bắp. Tương tự với tôm, mình cũng bỏ tôm vào bọc, áo đều với chút bột bắp. Rồi mình sẽ cắt lát ớt. Rồi mình sẽ cắt hành tây. Xong xuôi đâu đó, mình sẽ bắt đầu đi chiên cá và tôm. Mình bỏ cá vào trước, chiên cho thật vàng, thật giòn. Xong xuôi đâu đó, mình cũng bỏ tôm vào chiên ý như vậy. Cá tôm đã chiên xong, mình sẽ bắc chảo và rang muối cùng ớt bột. Rồi mình sẽ bỏ đường cùng hạt tiêu, đảo đều, rang lên cho thật thơm. Với chảo chiên lúc trước đã chát hết dầu, mình bỏ ớt xanh vào trước, đảo cho săn lại. Rồi sẽ cho tiếp hành tây, đảo cho thơm. Xong đâu đó, mình sẽ cho cá vào, đảo một chút. Và một nửa chỗ gia vị mình đã rang lúc trước, mình sẽ cho lên đảo đều cho ngấm gia vị. Vậy là xong món cá. Với món tôm, mình cũng sẽ làm tương tự. Mình cũng bỏ chảo nóng rồi cho ớt vào đảo trước. Rồi sau đó là hành tây.
rồi tôm. Cuối cùng, mình sẽ cho nốt chỗ gia vị còn lại vào đảo cho thật đều. Vậy là món tôm của mình đã hoàn thành. Món ăn này rất ngon, rất đơn giản mà làm lại còn nhanh nữa. Trong bữa cơm gia đình hay là món ăn chơi cuối tuần, vừa không tốn nhiều thời gian mà lại rất là ngon. Mọi người hãy cùng làm và cho mình biết cảm nhận về món ăn này nhé. Rất là ngon đó. Cảm ơn mọi người nhiều.